nước ở đây thì thân nó là xuống đây uống. Nên thì đi chặt, chả thấy có. Hỏi bác này bảo là có mấy khóm ở đây mà không thấy nhiều. Chặt đến 20-30 cây để làm cái dui, chuẩn bị dần thôi. Rồi được xuống không?
Đúng là khó thật đấy. Riêng rồi này, riêng rồi nọ. Chỉ uống nước thôi, dồn mà không được bao nhiêu, cứ dồn lên chặt tiếp. Đó. Được quên thì phải cầm cái cốc đi rồi. Cũng không ngờ đâu lại thời buổi bây giờ lại còn một nhóm người mà nói điêu, nhóm đấy mới là đại lừa đảo. Còn bảo là giả vờ làm công an để điều tra, bảo chỗ anh Hiền mà
là lừa lấy tài sản của mình. Nếu mà anh ấy lừa đảo thì hôm qua tại sao anh ấy vẫn dám lên chính quyền địa phương mình để báo cáo sự việc mà để điều tra làm rõ. Anh ấy bảo là sợ mất nhân phẩm của anh ấy và ảnh hưởng đến công việc anh ấy. Thì lại bảo là anh ấy có một nhóm công an là bảo là anh ấy đi nước ngoài rồi. Lại có một số người lại xưng danh là công an, lại điện về cho anh Hiền bảo anh là người lừa đảo. Thế là bắt được một số đối tượng rồi, anh Hiền là trùm. Thế nếu như là lừa đảo làm sao anh còn dám đến tận cơ quan chính quyền của địa phương mình để xác minh làm rõ vụ này cho anh ấy. Bây giờ thời buổi bây giờ đúng là cũng nhiều chiêu trò lừa đảo. Thế bọn ấy bảo bắt được một phần rồi. Thì mà mình tiền mình có cho ai đâu, mình chỉ giao đúng tay anh Hiền, trong khi đó còn có công an làm chứng ở đấy chứ. Mình cũng chẳng biết gì, nhưng mà thấy ông Hiền ông bảo là công an điện bảo là anh Hiền anh trốn đi nước ngoài rồi. Nếu mà ông lừa đảo rồi, ông trốn đi nước ngoài rồi, làm sao ông còn dám về xác minh để làm rõ, để cho ông không mang tiếng, không ảnh hưởng đến danh phẩm của anh ấy. Đúng là bây giờ không thể tin ai được. Mà cái số điện thoại mà bảo công an gọi cho anh Hiền thì anh Hiền đưa cho công an huyện gọi, thì cái số điện thoại đấy là không liên lạc được rồi. Thì số điện thoại của công an thì tại sao lại không liên lạc được? Công an máy người ta lúc nào cũng hoạt động chứ. Để có khi có vụ gì người ta còn báo nhau đi mà lại không liên lạc được. Qua công an huyện cũng điện xác minh mà cũng cái số máy đấy không liên lạc được. Chắc chắn là những cái nhóm giả vờ làm công an đấy là lừa đảo, bịa ra thế để cho không biết là nó nghĩ là làm cái việc gì cũng không biết nữa. Mà mình cũng may anh ấy còn lên xác minh tận đấy, không thì bảo là sợ mình lại đi thông tin cái tin đồn đấy bảo anh Hiền lừa đảo thì chết. Anh ấy lên nói thì mình mới biết thôi, không thì mình làm gì mình biết là người ta bảo là anh Hiền lừa đảo. Đâm ra cho anh Hiền á, anh còn nghi ngờ là cái vụ này là mình làm như thế. Cho nên là mới bảo công an gọi mình lên để xác minh. Thì nói ra thì mình không được làm cái vụ này, mình không biết. Thì mới được hai bên mới được thanh minh nhau thì mới hiểu nhau. Không thì mình cũng mang tiếng chết giả nợ rồi lại đánh giá người ta là kẻ lừa đảo. Mà hôm qua thì kể cả công an rồi là anh Hiền cũng hỏi, thì bảo là sợ mình với con gái mình kết hợp làm vụ này. Thông tin tin đồn lên là anh Hiền lừa đảo, nhưng mà từ ngày con gái bỏ nhà đi, con gái đã về đâu, đã gặp mình bao giờ đâu. Mình còn nhớ con, còn chẳng thấy con về nhà với mẹ một lần. Lúc con ở nhà, hai mẹ con lúc nào cũng tâm sự như bạn bè đấy. Cái vụ này thì mình cũng chả biết cái gì cả. Hôm qua thế nói thế mình mới biết vậy. Bây giờ mình không được làm mà cũng thông suốt được với anh Hiền rồi thì mình cũng không sợ mang tiếng nữa. Rồi bây giờ đi làm nốt đồn xem chỗ cây xuống được bao nhiêu, còn thiếu bao nhiêu thì chặt.
Ê, kẹp này. Mình để chỗ này xong là mình đi bó thêm một bó nữa. Nó rơi xuống. Mình để từ chặt lên một cây để làm mình có cây để tiến là mình chặt lấy cái này một đoạn để trở lại. Mình không thấy chiếc chiếc này, nó để dài thế này để cho nó được 2 đoạn rơi. Mình để một cây dài nha, mình mua đi. Để tí nước ngay trong này. Mình kéo về gần thôi.
giờ thì kéo nốt mấy bó đây về. Thì ý là càng muộn càng nắng. Quá. Chỗ đất mình mua này cũng cách nhà Thu thì cũng không xa lắm, cách một bãi cây họ trồng đây là mình qua một con suối to là cũng đến rồi. Nhưng mà bây giờ mình chưa làm xong nhà, mình chưa dám nói cho Thu biết. Lúc nào mình làm xong nhà thì mình mới đi bảo Thu là bác đã bán nhà cửa rồi, mua một mảnh đất ở chỗ này. Bây giờ chưa dám nói cho biết. Bây giờ là Thu thì cũng như là người nhà, cho nên là mình làm xong nhà mình sẽ sang nói với Thu để biết là mình còn đi lại đi chơi này nọ. Mình cũng không thể giấu mãi chuyện này được. Bây giờ đang làm nhà thì mình chưa nói nó con nhỏ nữa nó không hộ mình được, nó cũng thấy áy náy. Mình cũng rất lo. Hôm bữa thì Thu bảo là hôm nào đưa cả bác Tỉnh với Chíp lên nhà mình chơi ăn cơm ở đấy một bữa cho mình vui. Nhưng mà bây giờ mình đã đi làm cái này rồi, sợ Thu lên đấy lại không thấy mình. Ở nhà đã cho người khác ở rồi. Mình làm xong nhà rồi thì mình mới vào nhà Thu nói với Thu cho Thu nó đỡ vào đấy. Buồn lắm, làm được cái này. Ở một thân một mình, không biết bao giờ mình mới làm được một túp lều nho nhỏ để mình ở. Chú nắng chú mưa, chờ lúc nào con gái con trai mình chúng nó làm ăn được, chúng nó trở về, thứ nhất là chuộc lại nhà cho mẹ, thứ hai nữa thì hay là chúng nó làm được nhà to nhà đẹp thì mình phải đi ở với chúng nó. Thì nếu mà chúng nó không về tìm mẹ thì mình cứ làm căn nhà này ở hết cuộc đời mình là cũng thôi. Còn khách quan người ta cứ bảo là sao không đi tìm con. Thế bây giờ mẹ ngày nào cũng ở nhà, tối nào mà cũng ở nhà, có bao giờ đóng cửa đi cả ngày. Nhưng mà cũng cứ lý do bảo về không thấy mẹ lúc trưa lúc tối mẹ có đi đâu đâu, mẹ ở nhà cả ngày cả đêm. Bây giờ mình cũng có tuổi rồi, người ta bảo lớn thì cậy cha mẹ, già thì cậy con. Bây giờ chúng nó
Bấy lâu nay mấy tháng trời chả thấy đứa nào về ngó thì thôi, mình cũng chẳng đi tìm con làm cái gì. Nó nhớ đến công lao mình nuôi nấng ăn học thì nó đến, nó không nhớ đến thì mình cũng khác ở vậy, còn không có sức phải đi tìm các con nữa. Nhớ đến công sinh thành nuôi dưỡng thì nó đến tìm mẹ thì tìm, nó không đến tìm mẹ thì mẹ cũng không biết đi đường nào tìm nữa. Còn nó giúp ai thì quyền của bọn nó. Bây giờ mình vẫn còn sức để làm nuôi bản thân mình, để làm được cái nhà nho nhỏ để mình trú nắng trú mưa, thì mình cũng vẫn tự vươn lên chính mình, chứ mình cũng không dựa dẫm con từ bây giờ. Bây giờ còn 2 bó nữa, mình cũng đi kéo nốt về đây xong rồi, cũng muộn rồi. Mệt. Mệt quá, muộn rồi, giờ mình cũng đi về thôi. Cả buổi chặt được mấy chục cây lại khuân về đến đây. Giờ mình cứ chặt cây chặt lá dần, xong nào còn đi vác tre về bể bổ dôi nữa, làm dần cho nó đủ hết đi, xem là mình cứ chuẩn bị đầy đủ hết đi, xong hắn báo cho cháu Luyện, nói cháu Luyện bảo là cả sếp nữa cũng bàn rồi, bảo là sẽ đề nghị lên cấp trên để xem hỗ trợ, thì lúc đấy xem bên công an nó vận động nhân lực về hộ hay là nó hỗ trợ về tiền kinh phí để mình thuê người làm. Trước mắt bây giờ mình cứ chuẩn bị cho nó đầy đủ đi đã. Mình cũng đi về. Mệt hết chân, đi xa thật.
vì một tí mình nấu cơm ăn. Nóng quá, mệt quá. Mệt quá. Nổi được mấy bác rồi. Mệt quá. Hôm nay chặt được dùi, mai mình đi bổ thêm một tí mè với lại đi xả nốt chỗ tả ly ấy cho nó thành nền đi. Còn đi chặt rang về để chẻ lạt nữa chứ. Mình chuẩn bị đầy đủ hết đi đã. Dọn cái bếp ra sạch một tí là nấu cơm, cái chỗ đó quét đấy. Cứ ngày nào cũng tạm bợ không được dọn. Cái bếp này cũng nhiều rau thật. Lúc đi làm thì nắng ơi là nắng, bây giờ lại thấy sập tối, chắc là trời muốn mưa rồi, thời tiết này. Lúc thì nắng, lúc thì mưa. Cơm ăn quá, chẳng muốn ăn, mệt quá, không nghĩ đến cơm, không muốn ăn nữa, chẳng qua không ăn thì lại thấy đói.
nhặt lấy nắm rau gai về tí xào. Rồi ra đây ở tạm, chả có vườn tiệc gì, ăn rau rừng thôi. Những rau này nó mọc tự nhiên ăn cũng ngon mà. Rau gai này ăn tốt đấy. Đừng từ chấu này mà ăn gần tốt cho khớp nữa. Nhiều quá. Thế này thì nào ăn ngon. Không có xe thì phóng về nhà, rau vườn nhà phóng nhiều. Thì có đó, một mình ăn bằng này cũng được rồi, một tô.